Hôm nay mình quay làm video này để giới thiệu kênh của mình. Kênh của mình tên là Hoa Hồng. Mình còn làm các kênh về slam và những thi thử thách đó. Các bạn nhớ xem video của mình và đăng ký subscribe nhé. Và hôm nay mình sẽ dạy các bạn là một cách là slam hay hơn, và mình cũng giới thiệu cho các bạn những người trong đội mình. Đây là Tuệ Nhi. Tuệ Nhi nhà ở trên kia, nhưng mà em ấy rất thân với bọn mình, cho nên bọn mình em này sẽ bảo đội bọn mình. Và người đang quay đó chính là bạn Châu và còn nhiều người khác hôm nay chưa đến được, và hôm sau mình sẽ giới thiệu cho các bạn nhé. Hôm nay mình sẽ dạy các bạn cách là slam hoặc rất đơn giản. Đầu tiên chúng mình phải cần hồ, dung dịch rửa miệng, và đây là bọn mình pha sẵn rồi. Và tiếp theo là nước. Đầu tiên chúng mình sẽ cho hồ vào. Đầu tiên chúng mình sẽ cho hồ vào nhé các bạn nhé. Quay vào chỗ này. Đó. Xong thì bọn mình sẽ có sẵn nước ở đây rồi. Các bạn chỉ cần cho hồ vào thôi. Rồi chúng ta sẽ khoáng đào lên. Chị cứ quay đi. Khoáng đào lên. Sau đó chúng ta sẽ cho ít dung dịch râu miệng vào. Rồi chúng ta khoáng đào lên. Nước giặt anh yêu. Cô tên là cho này. Chúng ta sẽ cho ít thêm dung dịch râu miệng vào nhé. Cái này chưa đủ đâu các bạn ạ. Hay cho đi quay đi để chị này sẽ pha bột giặt. Giờ mình sẽ về pha bột giặt xong thì cho vào đây thêm các bạn nhé. Rồi thôi, thành công rồi đây này. Cho thêm ít bột giặt. Ôi im chị hai. Tôi cho thêm ít bột giặt đây. Nó đã còn thành công rồi. Chúng ta chỉ cho từ từ thôi các bạn ạ. Có cái gì đấy? Đây chính là nước giặt mình vừa mới pha, là nước giặt Omo này. Thế chưa xong tí rồi. Im cho tí rồi. Chị bỏ ra đi. Nào, để khoáng lên đã. Chúng mình sẽ khoáng đào
nước này lên nhé các bạn. Tí thôi, chị không cho nó đông slime đấy. Chị ơi, Nên cho tí thôi. Chúng mình sẽ cho tí vào đây. Và quán lên. Rồi. Này quay đi. Slime của bọn mình sắp được rồi các bạn ạ. Đấy rồi chưa? Trộn tay. Chưa như này chưa trộn tay rồi. Chúng mình sẽ cho thêm ít vào nữa. Đấy. Được rồi chị trộn. Nếu mà các bạn không có dung dịch rửa miệng thì các bạn có thể pha bằng nước giặt Omo hoặc là nước giặt Ariel nha. Trộn Em tay đợi tí đó. Ui chị nào. đấy, trộn tay được chị rồi. chỉ việc quay thôi. Để em làm. Cho thêm nước giặt, cho thêm cái này vào. Tí thôi. Thôi. Đây cho thêm ít này vào. Được rồi. Cho ra bàn nhé. Slime của mình sẽ là slime màu trắng. Nếu mà các bạn cho nước giặt Ariel vào thì slime của các bạn sẽ là màu xanh nước biển đó các bạn ạ. Cho thêm. Mình sẽ cho thêm nước giặt Omo vào. Thế thôi, không có nước slime là thế thôi. Em bảo thế thôi là thế thôi này. Quay thẳng lên. Chúng ta cần trộn đều. Chúng ta cần trộn đều lên cho đỡ dính các bạn nhé. Cho thêm ít này nữa rồi. Không có nữa. Ui. Chị chết rồi. Để tạ chị đấy nhá. Không sao. Tí nữa chị nào. Quay thẳng lên. Thì mới có nhiều người subscribe. Nó đã thành công rồi này. Nó đã thành công rồi này các bạn. Lần đầu tiên thì nó chưa trong mới, nhưng mà các bạn cứ đợi rồi sau mấy ngày thì nó sẽ trong đó. Đúng rồi. Nếu mà các bạn muốn cho slime này thành các màu các bạn muốn thì các bạn hãy cho màu nước vào hoặc là tô màu dạ vào các bạn nhé. Xong rồi chúng ta sẽ trộn đều lên và nó sẽ thành màu khi các bạn muốn. Đó, slime của bọn mình được rồi đó. Nhưng mà đây bọn mình không có màu như vậy thì bọn mình sẽ chơi màu trắng. Slime của bọn mình này các bạn. Mình sẽ làm cho thêm nhiều hết keo luôn các bạn ạ. Lúc nào bọn mình sẽ làm số lượng như kiểu nhiều hơn để cho các bạn. Đúng rồi. Nhìn nó ấy hơn. Và có video bọn mình sẽ làm slime khổng lồ. Các bạn nhớ đón xem nhé.
công rồi các bạn. Nếu mà các bạn muốn làm thêm nhiều bước khác, hãy comment ở dưới để bọn mình làm nhé. Và những thử thách về đó. Xin chào nhé. Bây giờ video của bọn mình đến đây đã kết thúc rồi. Nếu các bạn thấy video này hay thì hãy cho bọn mình một like và đừng quên đăng ký kênh của bọn mình nhé. Bây giờ bọn mình phải đi ăn cơm đây vì bọn mình đã là quay trưa rồi. Và tạm biệt các bạn.